Đêm qua mưa to thì cũng nhiều nước, nước chảy to là hết cả cái khu vườn của nhà nông này. Mà nước chảy to như này, không biết là khu vườn này duyên có bệnh gì không này. Bố ơi, bố đang nhìn gì vậy? Bố thấy nước chảy to quá thì bố cũng đang nghĩ rằng là không biết khu vườn của Duyên có bệnh gì không này. Con nghĩ chắc cũng không sao đâu bố ạ. Trận lũ hôm trước con cũng tới nhà Duyên nhưng cũng không bị sao đâu bố ạ. Nhưng mà bố vẫn cảm thấy rất là lo lắng. Vâng ạ, con cũng biết là như vậy. Nhưng Duyên cũng đã chuyển đến nhà anh Sung ở rồi mà bố. Thì bố cũng rất là lo lắng. Lúc nữa là bố cũng phải về mình chăn lợn chăn gà giúp cho Duyên không. Bố cứ ở đây đi, lát nữa con sẽ đi đến nhà Duyên con sẽ chăm ạ. Mà hôm trước thì bố thấy mưa nhiều thì cái nhà này nó cũng dột thì rất là nhiều. Thì bây giờ nó cũng trời nắng rồi thì còn lựa mà tu sửa lại cái nhà này đi. Bây giờ là bố cũng về nhà Duyên để mà bố chăn lợn chăn gà cho Duyên đi. Thôi bố ạ, bố vẫn còn đang mệt mỏi, bố cứ ở nhà đi. Lát nữa con sẽ đi chăm. Bây giờ thì mỗi chăn lợn chăn gà thì bố vẫn làm được con. Thì là bố đến nhà Duyên bố làm. Bố cứ ở đây đi trong nhà giúp con đến nhà Duyên con chăn lợn xong rồi con sẽ đi, con sẽ mua đồ về làm một cái máy ạ. Mà con cũng đi lo việc của con đi để bố về trang trại nhà Duyên cũng được. Thôi để con đi làm cho bố ạ, bố cứ ở đây nghỉ ngơi đi. Mà tại sao con lại cứ ngăn cản bố về nhà Duyên để làm? Con chỉ lo cho sức khỏe của bố thôi mà. Bố cũng đã đỡ nhiều rồi con ạ. Để bố đi nhé. Bố cứ ở đây để con đi. Cứ làm việc này bố làm được mà. Bố à, thôi bố cứ ở đây đi ạ, để con đi luôn bây giờ ạ. Không được đâu con ạ. Nước lớn như này thì bố cũng không yên tâm đâu. Mà con cứ đi lo việc của con đi. Bố ơi. Không biết mình nên làm gì bây giờ nhỉ? Không được, mình phải đi theo bố. Nếu Dương ở trang trại thì mọi chuyện sẽ vỡ lở ra hết. Lúc đó mình phải tìm cách trốn chạy thôi. Mình phải cố gắng để đuổi kịp bố, để khuyên bố quay lại đây mới được. Trời mưa to như vậy mình cũng không thể đi thu hoạch được. Mình làm ở đây cũng không phải ngại nắng mưa nữa, mà công việc thì cũng khá là ổn định. Công việc ở đây thì cũng ổn định thật, nhưng ở trong trang trại của mình cũng không có ai chăm sóc, mình cũng thấy lo lắng lắm. Anh Sung thì cũng đi làm,
còn phải tới đó để giúp mình nữa, cũng rất vất vả cho anh ấy. Lát nữa làm xong việc, nếu như trời ngớt mưa, có khi mình cũng phải vào trong trang trại để xem tình hình thế nào. Mưa lớn như vậy có bị ảnh hưởng gì không? Con thái sức của bố vẫn còn đang nhiều. Nên bố cứ ở nhà con đến đây con đến làm với bố này. Bố cũng khỏe rồi mà, bố làm được, mà con cứ đi theo bố làm gì. Mà tại sao Duyên đến giờ này cũng chưa về nó làm gì? Thì con cũng đã bảo với bố là Duyên cũng đã chuyển đến nhà anh xuống ở rồi mà. Duyên không quay lại đây nữa bố ạ. Vậy à? Mà cổng Duyên khóa này, Bây giờ cổng khóa rồi thì chúng ta cũng không vào được đâu bố ạ. chưa được bố có cách. Rồi đến giờ này mà Duyên cũng chưa về thì bố phải vào để chăn lợn gà cho Duyên. Không còn cách nào khác cả. Thôi bố ạ, con cũng đã đến đây thì bố mời ghé đi để con đi chăn lợn gà giúp con xin. Thôi được, con cứ về lo việc của con đi, bố làm được mà. Bố ơi, Duyên cũng đã có cửa rồi thì bố làm sao lấy được can để chăn lợn chăn gà. Được, để bố vào trong bếp đi xem còn cái gì không. Mày quá vẫn còn. Nếu mà không còn thì hẳn là mình cũng phải đi mua chăn lợn này rồi đấy. Mình cảm thấy lo lắng quá. Nếu mai Dương về thì sao? Mình phải làm thế nào bây giờ?
mình thấy nào cũng đang có thể lo lắng một việc gì đó. Mà Long à, con cũng đi về lo việc của con đi, con không phải ở đây chậm đợi bố đâu. Vâng, con biết rồi bố ạ. Những việc làm của mình đối với bố mình cảm thấy có lỗi chứ. Bây giờ mình không vào trong nhà lấy được thịt ốc cho gà, mình cho gà ăn sáng một lần cũng được. Mình cho nó ăn vậy thôi, còn bây giờ không lắm. Nếu như mà Duyên về bất ngờ, mình không biết phải nói như thế nào với cô ấy đây. Mà sao bố chăn lợn gà lâu thế nhỉ? Mình phải khuyên bố về nhanh chóng nhà mình mới được. Con cũng chưa về lắm. Vâng, con chưa về bố ạ. Mà con không đi mua vật liệu đi về mình xây ở nhà đó. Con có bố ạ. Nhưng hôm nay con tới đây, ở đây đợi xem Duyên có về không để con vay dưới tiền để con đi mua vàng. Vâng. Con cũng biết bao giờ Duyên về mà con ở đây con đợi. Con cứ ở đây đợi. Con nghĩ là lát nữa anh Sung và Duyên sẽ tới đây để chăn lợn gà thôi bố ạ. Thôi được, con cứ ở đây mà đợi. Bố cũng đi có chút việc riêng của bố đây. Bố đi có việc gì à? Bố đi có chuyện gì à? Bố đi cũng có một chút việc riêng của bố thôi mà, cũng không sao đâu. Con cứ ở đây mà đợi đi. Vâng. Không biết bố đi có chuyện gì. Mình hỏi bố cũng không trả lời cho mình biết. Mình cảm thấy lo lắng quá. Đang nhân đang lành, mọi chuyện lại trở nên rối tung lên. Từ khi mà mình gây ra chuyện này cho bố, công việc của mình cũng không tập trung để đi làm nữa. Bây giờ chỉ còn mỗi cách là mình nói hết sự thật cho bố biết, để cho bố xem có tha thứ cho mình không. Cứ cho là bố tha thứ cho mình đi, nhưng vẫn còn Duyên nữa, cô ấy chắc chắn cũng sẽ không tha thứ cho mình đâu. Bây giờ chỉ còn một cách duy nhất là mình khuyên được bố về quê. Như vậy mọi chuyện mới êm xuôi được. Còn bố cứ ở đây, sớm muộn gì mọi chuyện cũng sẽ bị bại lộn thôi. Cũng may là trang trại của Duyên cũng không bị sao cả. Mà không biết khi nào Duyên mới về trang trại, hay là ở đấy cùng với Sung luôn. Bây giờ thì mình cũng chăn lợn chân gà xong hết cả rồi. Mình cũng đi tới nhà Sung để mà xem con gái mình như thế nào. Nếu như mà Duyên về đấy ở hẳn với Sung thì khả năng là mình cũng phải về quê thôi.
không biết là Long đi đâu rồi. Bây giờ mình sẽ tới nhà Sung, mà trời thì lúc nắng lúc mưa, thôi mình đi thì mình cũng cầm bộ áo mưa đi cho nó chắc. Không biết là Long đi đâu mà nó không đóng cửa nhà nữa này. Vì thái khi nãy bố cũng chỉ cha mấy con gà và lợn thôi. Bây giờ mình phải đi chăm con mít với mấy con mèo của Duyên. Anh Sung tới đâu? Long à? Trung à? Em tới đây làm gì vậy? Thế tới đây chăn lợn gà giúp Duyên anh ạ. À vậy à? Vâng. Thế em vào đây bằng cách nào? Em tới đây thì cọng cũng khóa nên em cũng chui vào dọc thôi anh ạ. Rồi anh cảm ơn em. Đi vào đây em. Là Duyên không về cùng anh à? Duyên không em ạ. Duyên ở nhà anh thêm một thời gian nữa thì cô ấy mới về. Vâng. Ở đấy em cũng chăn lợn gà rồi, còn mấy con mít và mấy con mèo em chưa chăn thôi à? Thế được rồi, anh cảm ơn em. Thế em cứ ngồi xuống bàn uống nước thôi đi. Hôm nay em có phải đi thu hoạch sao? Em không anh ạ, trời nó mưa. Vậy à? Anh thấy mấy hôm nay trời nó cũng mưa nhiều. Thế mưa to như này thì trên nhà em có vấn đề gì không? Trên nhà em cũng không có vấn đề gì anh ạ. Sáng nay em cũng lo lắng cho việc của Duyên nên em xuống đây từ sớm ạ. Vậy à? Anh thấy ở ngoài vườn này cũng không vấn đề gì cả, nên anh cũng cảm thấy rất yên tâm. Vâng. Anh Sung này, dù gì Duyên cũng đã về ở bên đó cùng anh rồi. Bây giờ ở đây thì cũng xa, anh cũng đi lại cũng vất vả. Nên anh hãy cứ để em cũng ở đây, cho em chăm sóc chăm chảy này giúp anh cũng được mà. Anh thấy như vậy thì cũng được thôi, nhưng mà sợ lại là phiền tới em. Không sao đâu ạ. Công việc của em bây giờ thì cũng đều rồi. Nếu mà em có giúp đỡ anh thì 1-2 hôm thì cũng được thôi. Nhưng mà ngày nào em cũng giúp như vậy thì anh cũng cảm thấy rất là ngại em ạ. Không sao đâu anh ạ. Em cũng ở gần đây mà, em cũng sẽ giúp được thôi. Không vấn đề gì đâu anh ạ. Em ở đây thì em cũng sẽ cố gắng giúp anh thôi. Trước đây anh và Duyên cũng giúp đỡ em rất là nhiều rồi. Em nói như vậy thì anh cũng cảm ơn em. Nhưng mà thôi em ạ, lúc nào mà anh bận công việc ấy mà anh không vào đến đây để chăm sóc lợn gà được thì anh sẽ gọi điện cho em, thì nhờ em chăm sóc cho anh nhé. Vâng ạ. Vậy thôi em xin phép em cũng đi về đây. Lát nữa anh Trang giúp cho em con mít và mấy con mèo. Anh cảm ơn em nhiều. Lòng bây giờ cũng cậu ấy cũng thay đổi rồi, cậu ấy cũng rất là tốt. Những ngày Duyên không có ở đây, không biết là anh ấy có tới đây tìm Duyên không nhỉ? Nhưng mà mình nghĩ rằng anh ấy tới đây mà không thấy Duyên thì trước sau gì thì anh ấy cũng bỏ cuộc thôi. Thôi bây giờ mình vào chăn con Bích với cả mấy con mèo.
kia là nào vậy? Mình lên trên kia gọi nó về. Không biết là Duyên với Sung đi đâu thì trời mưa thế này. Cổng khóa mất rồi này. Làm nào chứ. Rồi, mà trời mưa này Duyên với Sung không có nhà. Thôi mình cứ ở đây mình đợi. Mình Sung về mình chào nó để mình về quê. Thôi, mình cứ ở đây mình đợi. Khi nào cho Duyên và Sung nó về. Mà cũng quanh đây mình cũng không quen biết ai để vào chú nhà cảnh đứng đây. Mà trời mưa thế này không biết là Duyên với Sung có đi đâu hay không, hay là cũng ngủ trong nhà. Mình cứ gọi rồi. Duyên ơi, Duyên. Nhà này vẫn đóng cửa, cái xe của Sung không có nhà, chắc cháu Sung đi làm được. Thôi chỉ có bằng cách là mình cứ đứng ở đây mà đợi thôi, khi nào cho Sung Duyên về thì mình sẽ nói chuyện với Sung được. Thôi, cháu làm xong hết rồi ạ? Thế là làm cho cô được 2 ngày thôi thì cô đủ tiền. Cô bảo là buổi sáng là cô chỉ thuê 2 tiếng, buổi sáng khách ăn chỉ dọn dẹp thôi. Thì làm cho cô 2 ngày thì đây cô đủ 300. Thôi thì là hơn việc cô cứ đưa 300, còn đâu mà ấy thì là hộ cô. Hôm nào cô có việc thì cô lại gọi đến làm cho cô. Vâng, cô cháu xin, cháu cảm ơn cô ạ. Cháu đi về đấy ạ. Và hôm nào có ấy thì cô lại gọi đến lại làm giúp cô. Cháu chào cô, cháu về đấy ạ. Về cũng không, trời đang mưa như này thì nghỉ ở đây, nghỉ tí cái lớp mưa thì về, chẳng mưa gió này về ướt hết. Không sao đâu cô ạ, cháu đi bộ một lát là về đến nhà đấy ạ. Nếu không thì là cô ở mưa ở đây nghỉ ngơi, lúc nó tạnh mưa thì là về. Thì nếu mà không thì tùy thì là về ướt thì là về ấy nhá, về nhá. Mà cô có việc cô lại gọi nhá, đến giúp cô. Vâng, cháu chào cô ạ. Cháu về đây. Về nhá. Vâng. Chưa thấy ai cả. Mình đợi ở đây cũng khá lâu rồi mà chưa thấy ai về. Thì thôi, đã muộn thì muộn rồi, mình cứ cố gắng đợi lát nữa xem có ai về không. Nếu không có ai về thì mình sẽ về quay lại ngày năm. Trời mưa thế này không biết là Duyên đi đâu, không có nhà nữa. Thôi mình cứ đứng đây để chờ. Bố ơi, Đấy, Duyên à, bố đến đây từ khi nào vậy ạ? con đi đâu vậy ơi? Con đi làm bố ạ. Bố đợi con lâu chưa ạ? Bố đợi lâu rồi. Để con mở cổng cho bố vào. Bố đi vào trong nhà đi ạ. May quá, bố lại quay về đây cùng với mình rồi.
Như vậy thì tốt quá. Mình lại sẽ trở về trang trại thôi. Bố hôm vừa rồi có chi việc gì bận mà lại về quê vội thế ạ? Bố có việc gì đâu mà bố có về quê đó. Sao lại thế ạ? Con thấy anh Long nói là bố về quê mà. Không. Bố để con phơi cho. Không về quê. Đây để con phơi lên dây phơi ạ. Sao anh Long nói là bố về quê mà bố lại nói là không phải nhỉ? Mình cứ vào hỏi bố để xem như thế nào đã. Cái Sung đi đâu rồi đấy? Anh Sung sáng sớm cũng đã vào trong trang trại để giúp con chăm sóc lợn gà rồi ạ. Vậy à? Vâng, bố đi vào trong nhà đi ạ. Trời mưa to như vậy mà bố đi thế con thấy cũng vất vả quá. Ừ. Bố đi vào đi. Thế ai nói với con là bố về quê đấy? Con cũng nghe anh Long nói thôi ạ. Còn mà bố Bố có về quê đâu mà Long mà nói như vậy? thế không phải là bố về quê ạ? Không. Chẳng nhẽ anh Long lại nói dối con sao? Tại sao Long lại nói với con như vậy nhỉ? Chuyện này thì con cũng không biết được đâu bố ạ. Hôm đó bố dọn vườn, con đi thu hoạch. Trên đường thì con gặp anh Sung. Anh ấy cũng nói với con là bé Cò được nghỉ học nên muốn đón con về đó chơi. Anh ấy chở con về để thay đồ thì con quay lại không thấy bố đâu ạ. Hôm đó thì con đi thu hoạch, bố cũng đang dọn vườn thì Long và Pao cũng tới. Long có nói là hôm nay Long nhận nhiều lá chè. Long bảo bố là cũng đi cắt cùng với Long để cho nó đủ chè giao cho Pao. Thì bố cũng đi cùng với Long. Vậy mà hôm đó con về cũng không thấy bố đâu. Kể cả ba lô quần áo của bố nữa. Con lại cứ lo lắng là bố có vấn đề gì. Thì ra là bố đi cùng với anh Long ạ. Bố cũng chỉ có đi cắt lá chè cùng với Long thôi mà, bố có đem ba lô đi đâu. Vậy sao lạ thế nhỉ? Con về lại không thấy ba lô của bố đâu. Con lại cứ tưởng bố tới nhà anh Long chơi một vài ngày cơ. Hôm đó thì bố cũng đi cắt lá chè cùng với Long. Long đưa bố đến ngôi nhà hoang. Long bảo bố là bố cứ ngồi đây đợi con để con đi tìm đường. Thế là một lát sau thì bố cũng bất tỉnh không biết gì nữa. Sao chuyện của bố và anh Long kiếm con không hiểu gì cả nhỉ? Đến khi bố tỉnh dậy thì bố thấy tay bố bị trói. Bố cũng hết sức để mà kéo nhưng mà cũng không được. Bây giờ nó có một cái vết như thế này đây. Con xem nào. Đây, vết nó nằn đây. Từ đây là cái vòng ở đây này. Thế người ta trói bố bằng gì mà tay đến mức đau như vậy à? Đây người ta trói bằng bố bằng một cái dây xích này. Con nhìn thấy đau quá. Vậy mà anh Long nói với con là bố dọn đồ về quê ở cơ. Không có cái việc đấy đâu. Có khi nào người gây ra chuyện này lại là anh Long không bố? Không phải đâu con đừng nghĩ như vậy. Bố cứ để vết thương như thế này con nghĩ cũng không ổn đâu. Thôi bố ngồi ở đây để con vào lấy băng, con băng lại cho bố nhé. Cũng không sao đâu con. Bố cứ nghe lời con đi, bố ngồi đó đợi con một lát. Mà sao Long lại nói với Duyên là mình về quê mà. Hôm đó là mình cũng đi cắt lá chè cùng với Long mà. Rốt cuộc này là câu chuyện đấy như thế nào nhỉ? Con mình cũng phải tìm hiểu dần. Bố ơi, bố đưa tay đây để con lau vết thương rồi băng cho bố.
Tay bố bị đau như vậy. Vậy mà con lại cứ tin rằng anh Long nói với con là bố phải có việc về quê gấp, nên con cũng không đi tìm bố. Con cứ nghĩ rằng bố có việc nên bố mới về cơ. Không, bố đi hôm đó bố đi cắt trẻ cùng với Long mà tại sao Long lại nói như vậy? Anh Long còn nói với con rằng anh ấy còn đưa tiền cho bố để bố về quê mà. Không có chuyện đó đâu con ạ. Hay là Long đang nói dối chúng ta cái gì đây? Con cũng nghĩ rằng anh Long đang lừa dối chúng ta đấy bố ạ. Ừ. Nhưng không biết anh làm như vậy có mục đích gì ạ? Bố cũng nghĩ là như vậy. Vậy để con sẽ quay về hỏi anh Long cho rõ ràng mọi chuyện bố ạ. Thôi việc này thì con cứ từ từ đã. Nếu nó không liên quan gì đến Long thì sao? Vâng. Nhưng bố này, tại sao bố lại thoát được khỏi đó vậy ạ? Khi bố tỉnh dậy thì bố cũng không biết, nhưng mà hôm đó thì có cậu Pao, cậu đến với cậu xem đất. Thì bố thấy có tiếng người thì bố gọi là đúng cậu Pao. Thì ra là anh Pao đã giúp bố ạ. Ừ. Pao cứu được bố và dìu bố về. Thì trên đường về thì lại gặp Long cũng bị trói ở một gốc cây. Lúc đó thì bố và Pao cũng vào để mà cởi trói cho Long. Mà trên đường về thì bố lại thấy cái ba lô của bố để ở cái bờ suối đó. Sao lại có chuyện lạ vậy bố nhỉ? Từ hôm anh Long nói rằng bố về quê, con vẫn gặp anh ấy thường xuyên mà bố. Sao lại có chuyện anh ấy bị trói ở gốc cây nhỉ? Có mà, bố và Pao cùng cởi trói cho Long mà. Vậy rốt cuộc thì ai đã làm chuyện này bố nhỉ? Cũng không biết được. Con nghĩ rằng chuyện này cũng không hề đơn giản đâu bố ạ. Chúng ta nên báo chính quyền địa phương để nhờ sự giúp đỡ của họ để tìm ra được ai là người gây ra chuyện này ạ. Bố cũng nghĩ là như vậy. Hôm đấy thì cậu Pao và Long cũng đưa bố về nhà Long để nghỉ ngơi. Bố nghỉ ở nhà Long một ngày. Hôm sau bố về trang trại thì không thấy con ở đó. Thì lúc đó con đi đâu? Mấy hôm không có bố ở đó, con cũng không dám đi thu hoạch xa, con cũng chỉ thu hoạch gần thôi. Nhưng anh Pao cứ đến và làm phiền con, nên anh Sung thấy như vậy cũng đón con về đây ở một thời gian bố ạ. Vậy à? Thế mà Pao lại nói bố rằng là tình cảm của cậu đó với con không còn gì nữa. Anh ấy nói dối bố đấy ạ. Bố cũng nghĩ như vậy. Pao cũng nói bố rằng là cũng theo đuổi con đến cùng. Mà đến bây giờ thì tự nhiên lại nói là không còn tình cảm gì với con nữa. Thì bố cũng có một cái vấn đề, đặt vấn đề với Pao đó. Có khi nào mọi chuyện đều do anh Pao dàn dựng gây ra với bố không ạ? Bố cũng đang nghĩ là như vậy. Thôi, tất cả mọi chuyện cũng đã qua rồi. Bố trở về an toàn như vậy, con cũng cảm thấy rất là mừng rồi ạ. Bố hôm nay ở đây để con nấu cơm, chúng ta ăn cơm ở đây bố nhé. Thôi không phải nấu cơm đâu con ạ. Bây giờ là bố cũng phải về trong chỗ nhà Long. Rồi bố ở chỗ nhà Long mà xem tìm hiểu thêm Long và Pao, xem thái độ của hai người là như thế nào. Mình còn có cơ sở để mình báo với chính quyền địa phương. Nhưng bố đang bị như vậy mà tới đó thì con cảm thấy cũng lo lắng lắm ạ. Không phải lo cho bố đâu. Bây giờ bố cũng có cách đề phòng rồi. Vâng, vậy mọi chuyện bố phải cẩn thận bố nhé. Bây giờ thì bố về đây, bố cũng gặp được con rồi, bố cũng yên tâm. Thì đến giờ bố cũng phải về nhà Long. Hay bố cứ ở đây đợi lát nữa anh Sung từ trang trại trở về thì anh ấy sẽ chở bố về ạ? Thôi bố đi được con, mà bố đi đường tắt cho nó gần. Vâng, vậy bố không đợi được anh Sung nữa thì bố cứ cố gắng đi bộ một chút cũng được ạ. Là bố về đó cứ coi như là chưa có chuyện gì xảy ra. Bố cứ coi như là con chưa biết chuyện bố về quê bố nhé. Bố cũng nghĩ là như vậy mà. Khi sáng thì bố thấy con đi làm về thì trời mưa to như vậy, thì con đi làm việc gì vậy? Cũng thật ra là anh Sung cũng giới thiệu cho con làm việc ở một quán ăn bố ạ. Con cũng chỉ đến đó để lau chùi bàn ghế và dọn dẹp thôi ạ. Vậy à? Vâng, con cũng làm được 2 hôm rồi ạ.
Đấy, lương cũng được như vậy. Lương thì họ cũng trả con 150.000 một ngày. Con nghĩ như vậy cũng được ạ. Thế cũng tốt. Bây giờ Sung thì cũng tìm được công việc cho con rồi, thì con cứ ở đây mà đi làm đấy. Còn trong trang trại ấy thì để bố và cậu Sung cũng giúp đỡ ở trong nó cho. Vâng, vậy bố giúp cho con với nhé. Mà thôi con cũng đi nghỉ đi, để bố bây giờ bố đi vào trong nhà nông này. Vâng, bố đi đường cẩn thận ạ. Con nghĩ rằng chuyện vừa rồi xảy ra con sẽ nói cho anh Sung biết đấy ạ. Bởi vì thời gian vừa rồi anh ấy cũng lo lắng cho bố rất nhiều. Con nói cậu Sung được. Vâng, vậy bố đi đường cẩn thận bố nhé. Bố ơi, bố đợi con một lát, để con lấy cho bố bộ áo mưa, nhớ trên đường trời lại mưa ạ. Mình về đó phải tìm hiểu rõ mới được. Chứ bây giờ Long lại tự nhiên nói với Duyên là mình về quê, mà cậu Pao lại biết mình ở cái nhà hoang đó để đến cứu mình. Thật là đáng nghi. Áo mưa của bố đây ạ. Bố kịp. Bố về. Bố đi đường cẩn thận bố nhé. Mình không ngờ bây giờ anh Long lại trở thành người dối trá như vậy. Chán quá, không biết bố về đi đâu rồi nhỉ. Mình gọi mãi không thấy bố đâu. Không biết anh Pao hôm nay làm gì mà không thấy tới đây nữa. Hay là mình khuyên anh Pao nên từ bỏ Duyên, bởi vì anh Sung cũng rất là tốt với mình rồi. Nhưng những lúc mà mình đối mặt với anh Pao, mình lại nghĩ một cách khác, thấy thương anh ấy không để được với Duyên. Thôi bây giờ mình vào trong nhà để gọi điện cho anh Pao xem anh ấy có lấy lá chè không, bởi vì mình cũng chưa làm gì được. Đấy, hôm nay trời mưa ấy, nghỉ công trường không làm. Vâng, anh cứ vào trong nhà đi. Duyên ơi, hôm nay chỗ làm việc của em thế nào rồi? Hôm nay em cũng làm xong và cô ấy cũng đã trả tiền công cho em rồi anh ạ. Anh thấy khi sáng thì trong trại nó cũng mưa bé, nó cũng không mưa to như hôm qua. Vâng, cũng may là bây giờ cũng hết mưa rồi anh ạ. Hôm nay bố em cũng có tới đây đấy anh ạ. Cũng may là lúc đó em cũng mới đi làm về, gặp bố ở chợ cổng nên em cũng mở khóa cổng cho bố đi vào trong nhà đấy ạ. Bác tới đây á, anh tưởng bố em ở quê mà. Không phải vậy đâu ạ. Mọi chuyện cũng đều là do anh Long nói thôi. Nhưng thực tế mấy hôm đó bố em cũng là do người xấu làm hại thôi, không phải bố về quê đâu ạ. Vậy à? Vâng.
Không biết ai đã gây ra chuyện đó nhỉ? Em cũng không biết. Rồi. Bố em lại quay trở lại trang trại rồi anh ạ. Nhưng bố nói rằng sẽ quay về nhà anh Long để ở. Bởi vì việc bố em bị làm hại như thế cũng rất là đáng nghi cho anh Long và anh Pao. Bởi vì lúc bố em gặp hại đấy thì anh Pao lại là người giải cứu đấy ạ. Thế sao em không giữ bố ở lại đây mà lại để cho bố em về đó? Đó cũng là kế hoạch mà em và bố cũng đã sắp ra đấy ạ. Thế em và bác có kế hoạch gì vậy? Tại sao có người khác hãm hại mình mà mình lại không đến báo cáo chính quyền địa phương để họ kịp thời giúp đỡ? Chuyện này thì bố nói rằng bố vẫn muốn tìm hiểu thêm để cho rõ ràng anh ạ. Sau đó với báo chính quyền ạ. Anh nghĩ như vậy cũng đúng đấy. Mọi chuyện thì em và bố cũng chỉ đang nghi ngờ thôi, vẫn chưa có chứng cứ chắc chắn. Nên bố nói rằng sẽ quay về đó để thu thập chứng cứ rồi báo chính quyền địa phương. Lúc đó họ sẽ giúp đỡ thôi anh ạ. Thôi được rồi, chuyện này thì anh cũng sẽ tìm hiểu thêm về Long và anh Pao đấy nữa. Hay lát nữa anh chở em về trang trại có được không ạ? Cũng được em ạ. Vâng, em cảm ơn anh ạ. Rồi em cứ vào chuẩn bị đồ đi, mà anh sẽ chở em về trang trại. Nhưng mà em về đó thì cũng phải cẩn thận tới anh Pao đấy. Vâng, anh cứ yên tâm đi ạ. Nếu như anh ấy còn cố tình làm phiền em, chắc chắn là em cũng sẽ nhờ chính quyền địa phương họ can thiệp và giúp đỡ ạ. Để em đi chuẩn bị đồ ạ. Tại sao Long lại nói dối Duyên được nhỉ? Không biết cậu ấy làm như vậy để có mục đích gì? Thôi đâu, mình sẽ tìm hiểu rõ ràng chuyện này rồi mình sẽ báo cáo chính quyền địa phương để kịp thời xử lý. Chứ mình không để yên chuyện này được. Mấy ngày qua thì ba cũng vất vả rồi, mình cũng phải đi tới đó để còn hỏi thăm bác mới được. Đi thôi em. Vâng ạ. Em phát hiện. Ở đây bây giờ đi rồi và không tối đấy em. Vâng. Em cứ ra cổng trước đi, anh lấy xe. Vâng. Em đóng cổng vào cho anh nhé.